Xin chào, mình là Leo đấy sao? Và như tiêu đề của video thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta ngừng cái luồng bot trả lời tự động và chúng ta thay thế bằng con người khi mà các bạn làm chatbot. Thế thì thực ra cái câu chuyện chatbot nó cũng có từ lâu lắm rồi. Chẳng qua là bây giờ khi mà chúng ta có công nghệ nó tiên tiến hơn, chúng ta làm ra những con chatbot nó dễ dàng hơn. Các bạn không cần quá là hiểu về lập trình, các bạn có thể làm ra chatbot. Thì mình không muốn nói về những cái mà nhiều người họ nói rồi. Đấy, như là làm chatbot hay là chúng ta sẽ đi run chatbot như thế nào, mà ở trong video này thì mình sẽ nói về một cái mà thực ra là có nhiều người nói hơn, nhưng mà nó là một cái tình huống rất là thực tế mà chúng ta thường hay gặp. Đấy là mình sẽ hướng dẫn các bạn bỏ cái con chatbot ra, không cho nó trả lời tự động nữa. Thì như mọi khi thì sẽ là demo trước, sau đấy là giải thích sau nhé. Rồi, thế thì ở đây là một cái trang của mình, và trên trang này thì mình đang có một cái luồng tự động N8N để mình làm chatbot á. Thế thì bây giờ mình sẽ lấy một cái tài khoản của mình, một nhắn tin thôi. Mình sẽ nhắn như các bạn bình thường hay nhắn nhé. Đấy là chúng ta sẽ không nhắn vào một câu, mà sẽ nhiều bạn sẽ thích nhắn kiểu nhát gừng, là nhắn kiểu từng câu ạ. Xin chào này. Đấy. Bạn ơi cho mình hỏi. Đấy. Đăng bài lên Facebook thông qua API dùng page access token hay user token nhỉ? Đấy, lên Facebook trang này. Đấy. Thực ra Facebook page. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy là cái con này nó đang hơi dở hơi một cái, đấy là nó sẽ hay bị lặp một cái tin nhắn, nhưng mà tại sao thì tí nữa mình sẽ giải thích cho các bạn nhé. Đấy, còn bây giờ thì các bạn sẽ thấy là đó, thấy không? Con bot này bắt đầu nó sẽ hơi kiểu nó sẽ hơi xoay, nó sẽ có cái trạng thái là nó đang nhập. Đấy, sau đấy nó sẽ trả lời. Ok. Đấy, xong là mình sẽ bảo nó là bạn có thể nói rõ hơn không? Hướng dẫn mình từng bước với. Đó. Thế thì lúc này chúng ta sẽ lại chờ để xem là liệu cái con bot này nó có hướng dẫn được cụ thể hơn không nhé. Các bạn thấy không? Nó sẽ luôn luôn có một cái, nó sẽ có một cái trạng thái là mình đang bấm, mình đang gõ. Nhưng mà thực ra mình không hề gõ một tí nào nhé. Còn như thế nào thì tí nữa mình sẽ nói cho các bạn. Đây, thế thì đến cái đoạn này nó hướng dẫn này. Nó hướng dẫn đấy là đăng bài lên Facebook qua API cần một lấy Page Access Token này, sau đấy sử dụng API này. Đấy, sau này nó sẽ hỏi là bạn có muốn gặp chủ trang để được giúp đỡ không? Có. Thấy nó hướng dẫn nó chưa cụ thể thì mình sẽ bảo là có. Đấy, có, xong rồi chúng ta sẽ bỏ qua cái đoạn này đi nhá. Đấy, xong rồi chúng ta sẽ chờ xem là liệu cái con bot nó sẽ trả lời như thế nào. Đấy, lúc này nó sẽ bảo là cái này, cái tin nhắn này này, nó từ đâu? Nó là từ cái đầu tiên này. Đấy, nó là từ cái câu đầu tiên này. Tại sao nó đến bây giờ nó mới trả lời á? Thì cái vấn đề đấy là một cái vấn đề của Facebook, của webhook nhé. Mà tí nữa đến cuối mình cũng sẽ giải thích cho các bạn. Đấy, còn ở đây thì nó sẽ có một cái trạng thái đấy là đang kết nối chủ trang, bạn chờ nhé. Đấy, xong mình sẽ bảo là ok này, cảm ơn này. Đấy. Thì bạn thấy không? Đến cái đoạn này, con bot nó không nhắn thêm một cái gì nữa. Đấy, và lúc này mình là cái người chủ trang, mình sẽ vào mình nhắn. Đó. Đấy, đến đây không còn một cái tin nhắn nào nữa từ con bot luôn nhé. Thế thì tại sao như thế? Thì bây giờ quay lại đây, mình sẽ cho các bạn xem phần execution nhé. Đây là cái execution này. Đấy. Cái execution này nó được bắt đầu từ lúc nào? Thì mình sẽ lại sang đây. Xem nào, từ lúc 17 giờ 27 đúng không? Đây, cái tin nhắn đầu tiên này. Cái tin nhắn đầu tiên của nó, của mình nhắn cho con bot là gì? Là xin chào. Đấy. Sau đấy là cái tin nhắn thứ hai, đấy là cho mình hỏi, thì bắt đầu ở đây nó bị lỗi. Đấy, nó bị một cái lỗi gì đấy. Đây. Đây này, nó bị lỗi này. Đấy. Thế thì rồi ok. Lỗi như nào thì tí nữa mình sẽ giải thích nhá. Đấy, xong các bạn sẽ thấy rằng ở đây, các bạn nhìn cái luồng bên này này. Đấy. Nó trông nó sẽ như thế này, nó sẽ đi theo một cái đường như thế này. Đấy. Sau đấy là đến cái tin nhắn gọi là tin nhắn này. Tin nhắn 17 giờ 29 phút 18 này, thì nó sẽ có một cái nó chuyển lên đây. Đấy. Và sau đấy những cái tin nhắn sau nó đến đây nó dừng. Rồi vậy thì bây giờ cái logic là gì? Thì để mình giải thích cho các bạn một cách dễ hiểu nhá. Đấy là bây giờ á, sẽ có những tình huống mà các bạn không muốn là con bot nó trả lời, chẳng hạn như là các bạn muốn gặp người trực tiếp này, hoặc là ví dụ như mình đặt hàng nhé, xong là cái đơn hàng của mình bị thất lạc, thì lúc này mình chat với chatbot là mình rất là muốn gặp cái bên chăm sóc khách hàng để mà mình bảo họ là đây, cái mã vận đơn của tôi đây, tìm giúp tôi cái đơn này.
Tại sao nó bị như thế? Mình không muốn con bot, tại vì con bot nó sẽ không trả lời được như thế, nó không có những cái quyền mà nó truy cập được vào trong những cái cơ sở dữ liệu, xong nó kiểm tra cho mình xem là cái đơn hàng của mình nó bị hủy ở bước nào. Đấy, những cái đấy là những cái mà cần con người. Hay là nói đúng hơn thì hiện tại là bot nó vẫn chưa thay thế được hoàn toàn những cái đấy. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái luồng. Đấy, cái luồng ví dụ như là chúng ta dùng N8N thì nó sẽ có một cái webhook đúng không? Cái webhook đấy nó sẽ là nơi mà nhận tin nhắn, có nghĩa khi mà các bạn nhắn tin cho con bot, đấy, các bạn là user này, các bạn nhắn tin cho con bot này, thì lúc này nó sẽ được cái message đấy, nó sẽ đẩy vào cái webhook của các bạn. Thế thì cái webhook nó chạy, bắt đầu nó chạy một cái luồng đấy, nó chạy chán chê, các bạn cho AI, các bạn đi format các thứ vân vân mây mây đó, xong nó đến cái nốt cuối cùng là các bạn gọi một cái API để nó trả lời. Đấy, thế thì cái API đấy nó sẽ trả lời, nó sẽ đẩy ngược cái câu trả lời qua con bot, nó gửi lại cho các bạn. Thế thì bây giờ làm thế nào để mà chúng ta bỏ được cái con bot ra? Thì nó như thế này này. Thì ở trong những cái bước biến đổi nhé, các bạn vẫn sẽ nhận một cái tin nhắn từ webhook. Có nghĩa là các bạn gửi đến bot thì con bot nó vẫn sẽ đẩy vào trong webhook cho các bạn. Đấy, thì sau khi mà nó đẩy xong sau khi mà nó đẩy xong thì nó sẽ có một cái bước ở giữa, ở cái đoạn này nó sẽ có một cái bước các bạn làm, đấy là chúng ta sẽ đi làm một cái việc, đấy là các bạn sẽ đi kiểm tra. Đấy, kiểm tra ID của người gửi. Nếu mà ID của người gửi nó nằm trong một cái danh sách mà đã bị loại trừ thì lúc này nó sẽ trả về, nó sẽ không cho con bot làm gì nữa. Đấy, có nghĩa là người gửi thì cứ gửi thôi, nhưng mà nó đến cái đoạn kiểm tra nó không pass thì nó sẽ cho đi, thì nó sẽ dừng lại. Đấy, còn nếu mà người gửi vẫn ở trong danh sách thì nó sẽ cứ chạy tiếp, nó cứ chạy tiếp. Thế thì bây giờ làm thế nào để mà tự động đưa được cái ID của người gửi á, làm thế nào để mà đưa được vào cái danh sách khi cần? Thì lúc này các bạn sẽ đến cái nốt này, ví dụ như nốt AI nhé, thì các bạn sẽ cho con AI nó quyết định là bây giờ có cần người hay không. Đấy, AI nó quyết định, nó sẽ hỏi là có cần người thật hay không. Thế thì nếu cần người thật thì sao? Nếu cần người thật thì lúc này nó sẽ đẩy cái ID của người gửi. Đấy, nó sẽ đẩy vào đâu? Nó sẽ đẩy vào trong một cái danh sách. Cái danh sách này có thể là một file Google Sheet, có thể là một cái cơ sở dữ liệu. Đó, để mà nó lưu trữ, nó sẽ đưa vào cái danh sách đấy là đã loại trừ. Đấy. Và đến khi mà chúng ta có một cái tin nhắn mới thì chúng ta sẽ đi kiểm tra chính cái danh sách đấy. Và nếu mà có người, cái ID người gửi nằm trong danh sách bị loại trừ, chúng ta không chạy nữa. Đấy, rất là đơn giản thôi đúng không? Đấy, cái luồng nó chỉ như vậy thôi. Đấy, nó rất là đơn giản, nó không gì cầu kỳ cả. Thế thì ở đây để mình cho các bạn xem từng cái nốt ở trong cái này nhá. Đây, bây giờ là chúng ta sẽ đến với cái tin nhắn đầu tiên đi. Chúng ta sẽ có một cái tin nhắn đầu tiên. Đây. Đấy, mình sẽ cho các bạn xem từng nốt. Thế cái nốt đầu tiên đấy là người gửi xin chào này. Thì chúng ta sẽ có thông tin gì? Chúng ta sẽ có cái ID của người gửi và chúng ta sẽ có ID người nhận đúng không? Chúng ta sẽ có cái text. Ok, các bạn quan tâm đến ba cái đấy thôi. Sau đấy thì mình sẽ đi tách ra, mình sẽ lấy ra đây là ID của người gửi và mình sẽ lấy ra cái đoạn text. Thế thì lúc này mình sẽ đưa nó vào trong, mình sẽ đưa nó kiểm tra trong một cái sheet. Thì ở đây là một cái danh sách, nó gọi là excluded ID, có nghĩa là cái danh sách mà những người đã bị loại trừ á. Thì mình làm rất là đơn giản thôi, mình lấy từ một cái danh sách ở trên đây, đây là cái file Google Sheet này mình lấy này. Thì mình có một danh sách nhưng mà username đã bị đưa vào để loại trừ rồi. Đấy. Thế thì cái lúc đấy nó chưa có cái user mà mình đưa đi loại trừ nhá. Thì lúc này nó sẽ trả về chúng ta ba cái item. Thế thì ba cái item này các bạn sẽ cần phải đưa vào aggregate nó thành một cái mảng, hoặc là các bạn có thể không cần, các bạn đang dùng một nốt khác. Thì ở đây mình đưa nó vào aggregate, sau bắt đầu mình sẽ dùng một cái if để chúng ta check thôi. Mình sẽ check xem là ở trong cái mảng vừa được trả vào này ấy, cái mảng mà nó hiện tại cái lúc đấy nó chỉ có ba cái phần tử này thôi ấy, thì xem là liệu nó có bao gồm cái user này không. Đó. Đấy, thì mình sử dụng cái phương thức đấy là nó có contain hay không, nó có chứa cái đấy không. Thế thì nếu mà nó không chứa thì sao? Nó không chứa thì chúng ta sẽ đi tiếp. Đấy. Nó không chứa thì ở đây chúng ta sẽ có một cái thông báo khởi đầu. Đấy. Các bạn sẽ thấy là đây cái đoạn text này: chào bạn, mình là trợ lý ảo tự động đang thử nghiệm, bạn chờ tí nhé. Đấy, thì đấy là cái lý do mà tại sao lúc nào nó cũng sẽ luôn luôn có một cái dòng như thế này. Còn lý do mà mình cần phải làm cái dòng này á, đấy là tại vì khi mà mình thử thì Facebook nó có một cái vấn đề là nếu cái webhook nó đến và các bạn không phản hồi trong vòng 20 giây thì nó sẽ tiếp tục nó gửi một cái thông tin nữa lặp lại.
Đấy, cho đến khi mà nó thấy các bạn đã phản hồi rồi thì thôi. Thế thì ở trong cái video trước mình có hướng dẫn các bạn đấy là kéo thẳng cái respond to webhook này để lên đầu, thì theo lý thuyết nó sẽ phản hồi luôn đúng không? Đấy. Nhưng mà đến hôm vừa rồi mình thử lại thì kể cả mình đã phản hồi rồi, một số trường hợp nó vẫn gửi. Đấy, cái đấy mình cũng rất là thắc mắc, mình không biết tại sao. Thì chỉ có cách là đổ là tại Facebook nó dở hơi thôi. Đấy. Thế thì ở trong cái luồng này thì mình thử đấy là mình sẽ đi phản hồi lại một cái tin nhắn khởi đầu kèm với cái việc mình gửi một cái response. Thế cái lúc mà mình thử thì mình thấy là bây giờ nó không có vấn đề gì nữa, mặc dù là nhiều lúc nó vượt quá 20 giây. Đấy. Đấy. Cái trường hợp này ví dụ như là 1 phút 16, 2 phút 02 này. Đấy, nó cũng không không thấy nó bị gửi duplicate lên, thì có thể đây là một cái cách nó sẽ xử lý được. Thế thì đây là cái đoạn khởi đầu ấy nhá. Sau cái đoạn khởi đầu đấy chúng ta mới đến cái phần chính ở đây. Cái phần chính ở đây thì mình sẽ có một cái, đây là cái gọi là mình sẽ lấy ra cái lịch sử trò chuyện trước. Đấy. Tại vì mình muốn là cái con chatbot của mình nó sẽ nhớ được là user hỏi gì đúng không? Đấy. Mình cũng muốn là nó sẽ nhớ user một tí. Thì hai cái này này, thực ra nó là một cái mà mình gọi vào trong đấy thôi, mình gọi vào trong cái nơi mình lưu trữ thôi. Đây, mình lưu trữ xong mình gọi nó sẽ thành cái đoạn trông như này này, đây là user query này, agent answer này. Đấy. Hoặc là ở đây các bạn sẽ thấy rằng lúc này chỗ này nó đang bị một cái vấn đề, đấy là tại sao cái đoạn này này nó không gọi ra được. Đấy là tại vì cái đoạn này nó vẫn chưa lấy được cái cuộc hội thoại lần trước. Nhưng mà cái đoạn này thì có nhá. Đây, cái chỗ này, cái nốt thứ ba này cho các bạn xem. Đây, đến đoạn này vẫn chưa có gì. Ok, vẫn chưa có gì. Thế thì đoạn hẳn lên đoạn này đi. Đây. Đấy, thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ trả về một cái đoạn thông tin. Đây là gồm một user query, là cái lịch sử chat cũ của mình, là người dùng hỏi như thế nào và AI nó trả lời như thế nào. Đấy. Thế thì cái này nó sẽ tương ứng với cái gì? Nó sẽ tương ứng với cả cái memory ở trong con AI agent này. Đấy, nó sẽ tương ứng với cả cái node memory nhá. Các bạn hoàn toàn có thể thay thế hai cái này bằng một cái node memory, các bạn load thẳng nó từ cái cơ sở dữ liệu của các bạn. Rồi. Và tại sao mình phải làm cái này? Tại vì mình chia cái bộ nhớ ra theo từng user, có nghĩa là mỗi user thì sẽ có một cái bộ nhớ riêng. Mình không muốn là dâu ông nọ sẽ cắm cằm bà kia, mình muốn là mình lấy ra được cái câu trả lời theo từng cái user, mình lấy được cái lịch sử theo từng user ạ. Rồi, thế thì sau khi mà mình lấy được lịch sử thì đây sẽ là cái bước mà mình đưa ra cái câu trả lời. Đấy, đây là cái câu phản hồi nhé. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy rằng cái câu hỏi từ user á, đây này, user sẽ hỏi là hướng dẫn mình từng bước. Đấy. Và ở đây thì trong cái system message mình bảo là mình hướng dẫn đây là một chatbot trợ lý. Mục tiêu là trả lời câu hỏi hiện tại từ người dùng. Đấy. Giúp người dùng hết mức có thể nhưng nhớ giữ câu trả lời đơn giản và không giải có 1.000 ký tự. Tại sao? Tại vì ở trong message Facebook các bạn không được viết quá 2.000 ký tự. Đấy. Nên là cái này mình sẽ phải để như thế này để tránh việc là con bot nó bị trả lời dài dòng xong nó sẽ báo lỗi, tại vì nó bị quá cái giới hạn của nó. Rồi, và mình bảo là nếu không có câu trả lời cho câu hỏi người dùng thì hãy gợi ý là bạn có muốn gặp chủ trang để được giúp đỡ không. Đấy, cái này một cái lưu ý nhá, tí nữa mình sẽ nói. Đây, nếu người dùng muốn gặp chủ trang thì chỉ phản hồi là ok, đang kết nối tới chủ trang, bạn chờ nhé, không nói gì thêm. Đấy. Thì các bạn sẽ thấy rằng ở đây cái bước cuối cùng này nó sẽ bảo ok, đang kết nối tới chủ trang, bạn chờ nhé. Đấy, nó không nói thêm cái gì cả nữa nhá. Và đến cuối cùng thì mình sẽ bảo là đây là toàn bộ cuộc trò chuyện trước đó. Đấy, và mình sẽ đưa cái thông tin về cái cuộc trò chuyện trước đấy lên. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là mình đẩy toàn bộ vào trong cái prompt, mình đẩy toàn bộ vào memory của AI. Tại sao mình lại làm như thế? Tại vì nó là chatbot. Các bạn hiếm lắm thì mới có người đi nói chuyện với con chatbot liên tục mà nó đến độ nó tràn bộ nhớ, đúng không? Và ở đây thì mình đang sử dụng cái chat model là gì? Là Google Gemini. Mà Google Gemini thì nó rất là hào phóng, đến bây giờ là nó cho các bạn cái max input token đó, là 1 triệu token cơ mà. 1 triệu token thì tính ra nó vào khoảng 6 đến 700 nghìn từ. Đấy là khoảng đâu đấy khoảng 5.000 trang sách. Thì các bạn cứ hình dung nếu bạn nào đọc Harry Potter thì nó sẽ bằng đâu đấy khoảng 5 tập Harry Potter nhé. Nó rất là dài. Thế nên là cái việc mà các bạn load cái cuộc hội thoại lần trước vào trong memory thì nó không có vấn đề gì cả. Đấy. Nhưng mà tất nhiên là mình không muốn load nhiều quá, thế nên là các bạn sẽ thấy rằng ở đây á, cái user gọi là cái user query này và agent answer này, các bạn sẽ thấy là cái user query này nó rất là khác với cả cái
cái câu mà mình hỏi, đúng không? Các bạn sẽ thấy là mình hỏi một đằng nhưng mà tại sao cái câu hỏi đây nó lại khác. Đấy. Rồi, thế thì đến bước tiếp theo là chúng ta sẽ có thêm một cái tool này gì nữa. Nó sẽ là cái giải thích cho bước trước. Đấy là gì? Đấy là sau khi mà mình đã tạo xong cái câu trả lời cho user ấy, thì bây giờ mình sẽ muốn là mình sẽ lưu lại cái cuộc trò chuyện. Có nghĩa mình sẽ đẩy cái thông tin vào trong cái cơ sở dữ liệu hoặc là một cái nơi ở đấy để mình lưu trữ, đúng không? Nhưng mà bây giờ nếu mà user hỏi rất là dài, ví dụ user hỏi các bạn hoặc user đi spam đi, đấy, user copy ra những cái đoạn rất là dài xong rồi gửi vào cho các bạn. Thế thì bây giờ các bạn có muốn lưu hết không? Không, tất nhiên là chúng ta sẽ không muốn lưu hết, đúng không? Thế nên ở đây mình lại viết ra một cái system prompt này. Đấy, mình bảo là tóm tắt yêu cầu hiện tại của người dùng. Có nghĩa là ok, mình sẽ cung cấp cho nó một cái ngữ cảnh là chính là cái lịch sử trò chuyện đó, và kết hợp với cả cái câu hỏi hiện tại của người dùng. Đấy, để cho con AI nó tóm tắt. Thế thì sau khi mà tóm tắt thì mỗi lần nó cứ tóm tắt thì nó sẽ có được một cái cuộc trò chuyện tóm tắt của người dùng. Đấy. Còn cái câu trả lời của con AI nó ngắn sẵn rồi nên là mình để nguyên, mình không cần tóm tắt lại nữa nhá. Đấy, thế thì lúc này chúng ta sẽ có được một cái output. Thì input ở đây là gì? Input ở đây là hướng dẫn mình từng bước tới. Và output nó sẽ bảo là người dùng đã hỏi về loại token cần thiết để đăng bài lên trang Facebook thông qua API này, đã được trả lời là cần paid asset token này. Bây giờ người dùng yêu cầu hướng dẫn từng bước để thực hiện việc đó. Ok. Thế thì sau khi mà tóm tắt xong thì sao? Sau khi mà tóm tắt xong á thì mình sẽ lưu nó vào trong một cái chỗ ở đấy. Đấy. Mình sẽ lưu nó vào trong đâu đấy thôi. Đấy. Thì trước khi mà mình lưu á, trước khi mà mình lưu thì mình sẽ cần phải cấu trúc nó thành một cái dạng JSON chuẩn để mà mình lưu. Đây, thì chúng ta sẽ có đấy là mình sẽ cấu trúc thành user này, là user nào này, đoạn text này, thì trong đoạn text để chúng ta sẽ có user này, và chúng ta sẽ có là agent. Đấy, để mà chúng ta lưu được nó thành một cái cuộc trò chuyện mà đến lúc mà chúng ta đi lấy ra thì nó sẽ là user query và agent answer. Đó, rồi nhá. Thế thì sau khi mà chúng ta đã lưu xong, chúng ta đã lưu đến đây rồi, chúng ta đã modify cái cuộc trò chuyện như thế này rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành để chúng ta lưu. Thì cái bước lưu này nó cũng sẽ giống với cả cái bước mà mình lấy cuộc trò chuyện. Đấy. Rồi, và khi mà chúng ta đã tiến hành lưu xong rồi thì bây giờ mình sẽ cần phải structure một cái output để mà trả lời. Thì như ở cái clip mà mình hướng dẫn các bạn tạo chatbot á, thì đến cái bước cuối cùng này này, đây là cái bước trả lời đúng không? Thì chúng ta sẽ cần phải cấu trúc ra một cái đoạn JSON. Thì cái bước gọi là structure output to answer ở đây á, thì đơn giản là mình đi cấu trúc nó thành text 2 chấm cộng với cả cái output này thôi. Đấy, để cho chúng ta đưa vào nó không bị lỗi, nó không bị cái lỗi những cái đoạn JSON nữa. Rồi, và đến cái bước tiếp theo này thì đơn giản đấy là mình đi đưa cái pet token vào thôi. Đây là để cho cái tình huống mở rộng là sau này mình quản lý nhiều pet mà mình lười, mình muốn nó đi qua một cái luồng webhook. Đấy. Thì mình sẽ cho đấy là pet, hoặc là ví dụ như sau này mình đổi pet, mình đổi cái ID thì mình có thể đấy là mình cho sang cái pet ID 2, pet ID 3 vân vân. Thì cái bước này có hay không nó không quan trọng, nó chỉ là optional ấy, tùy các bạn. Đấy. Thế thì hai cái bước này là gì? Hai cái bước này các bạn nhớ là tại sao lúc nãy mình có cái hiệu ứng mình đang gõ gõ đúng không? Thì cái bước này đơn giản là mình tạo ra cái hiệu ứng ấy thôi. Nó chả có gì cả. Nó chỉ là mình thêm một cái gọi là sender action là typing on, có nghĩa là mình đang gõ. Đấy, còn mình chả truyền thông tin gì vào. Và mình cho nó chờ khoảng 1 giây. Thì bạn sẽ thấy là mình cứ đang gõ gõ 1 giây xong mình ngừng, xong bắt đầu mình đưa câu trả lời lên đúng không? Đấy. Thì cái này nó khiến cho mình có cảm giác là mình là cái con bot của mình nó đang gõ gõ nó trả lời. Và nó sẽ khiến là có thể là những cái người ta đang hỏi, người ta sẽ cảm thấy là cái bạn này bạn ý trả lời ngay đấy, xong rồi cảm thấy là sẽ một cái hành động gọi là giữ chân cái người ta đến hỏi á. Đấy, thì đấy là về cái luồng chính nhá. Thế thì bây giờ câu hỏi là làm thế nào để mà đưa được user ID vào trong cái list này? Thì rất là đơn giản thôi. Các bạn có nhớ là mình bảo là ok đang kết nối tới chủ trang bạn. Đấy, thì ở đây sau cái bước đầu tiên này mình sẽ có đấy là kiểm tra user. Cái bước này rất là đơn giản thôi, mình viết ra một cái hàm if, mình kiểm tra xem là cái output này nó có phải là cái câu đấy là ok đang kết nối tới chủ trang bạn chờ nhé không. Đấy, nếu có thì sao và nếu không thì sao. Thì ở đây đến đoạn này, cái đoạn mà con AI nó hỏi là bạn có muốn gặp chủ trang không ạ, người dùng bảo có. Thế thì đến cái vòng sau thì AI nó thấy là cái ông này đang muốn gặp chủ trang, thì nó sẽ nói ra cái câu là ok, sau rồi nó sẽ kiểm tra ở đây
và nó kiểm tra là true thì sao, true thì đi append cái user này vào trong cái sheet này thôi. Đấy, thế thì sau khi mà append xong á, thì thực ra ở đây ấy, các bạn hoàn toàn có thể làm thêm những cái nốt khác. Ví dụ như là sau khi append thì nó sẽ gửi một cái tin nhắn đến Telegram cho các bạn, nó thông báo là khách cần trả lời kia, vào trả lời đi. Đấy, kiểu như thế. Các bạn hoàn toàn có thể chỉnh thêm những cái như thế nhá. Rồi, và sau đấy thì ở trong những cái vòng lặp mới thì nó sẽ lại gọi cái list này ra, nó sẽ lại gọi cái list ở đây ra. Và sau khi mà nó gọi xong, nó cảm thấy là không phải cảm thấy mà thật sự nó thấy là cái user ID, cái người nhắn á, nó nằm trong cái list bị loại trừ rồi, thì nó check đến đây thôi, nó không chạy tiếp nữa. Đấy, và thế là xong. Và thế là bây giờ user nhắn thì cứ nhắn thôi, còn chủ trang vào trả lời. Đấy, trả lời bằng tay rồi nhá. Thế thì ở đây nó sẽ còn một cái đoạn nữa. Cái đoạn này là gì? Đoạn này là cái đoạn xử lý lỗi. Xử lý lỗi tại sao? Thì trong cái quá trình mình chạy thực tế á, thì mình thấy nó bị gặp một cái lỗi như này này. Nó gặp cái lỗi là fail to pass stream này. Thì cái này nó thường nó bảo là trong một số ngôn ngữ thì nó sẽ gặp cái lỗi này do con Google nó không xử lý được cái luồng đấy. Thế thì mình mới đặt cái tình huống là bây giờ lỗi thì sao? Lỗi thì nó có chạy tiếp không? Lỗi thì lúc này nó sẽ tạo ra một cái tin nhắn đấy là ôi AI lỗi rồi, để gọi chủ trang thôi nhé. Đấy. Sau đấy thì nó sẽ tự động nó đưa cái user của người dùng vào trong cái danh sách là ok bây giờ cần người thật để chăm sóc. Đấy, nó đưa vào đấy luôn. Sau đấy là nó sẽ phản hồi thôi. Đấy, nó sẽ phản hồi ra một cái đoạn đấy là ok bây giờ là cần chủ trang ra trả lời. Đấy, thế là xong. Đó. Thì đến đây các bạn sẽ thấy rằng đây là cái list này. Cái bước này, cái bước lấy cột hội thoại trước này, và cái bước mà chỉnh sửa cái format này các bạn hoàn toàn có thể đưa vào trong memory. Cái bước mà kiểm tra user và bước đưa user vào trong danh sách loại trừ các bạn thể gắn vào tool. Đấy. Thì cụ thể tool như thế nào, cách gọi tool ra sao thì các bạn có thể xem cái clip trước của mình hướng dẫn các bạn gọi tool N8N sao cho chuẩn. Đấy. Thì các bạn có thể xem nhé. Đấy. Thì lúc ấy các bạn sẽ biết là gắn vào tool xong rồi gọi ra như thế nào. Rồi, xong là đến cái bước mà gọi là lưu trữ data á, thì cái bước này nếu mà các bạn cảm thấy là cần lưu, có thể cho AI nó quyết định là có lưu hay không, thì các bạn cũng gắn vào tool cũng được. Đấy, còn không các bạn không gắn vào tool cũng chẳng sao. Rồi, đấy, thế thì đấy là toàn bộ về cái luồng này. Thế thì với cái luồng này thì các bạn có thể mở rộng thêm được cái gì? Các bạn có thể drag được thêm. Tại sao? Ở đây chưa có một tí drag nào nhé. Nó chưa có một tí drag nào luôn. Nó thuần là các bạn đưa memory vào. Thế thì bây giờ ví dụ như là user á, họ muốn hỏi về một cái câu hỏi liên quan tới cái chuyên ngành, hoặc là cái con chatbot của bạn làm cho một cái gọi là làm cho một cái business, một cái kinh doanh về một cái sản phẩm đặc thù của công ty đi. Đấy, chẳng hạn như là các bạn đi buôn bán đồ đông lạnh, đấy, xong người ta hỏi giá của đồ đông lạnh bên bạn, đúng không? Thì các bạn hoàn toàn có thể nối thêm một cái wrap một phần tool này, xong các bạn sẽ cho nó đi tìm về cái giá của cái sản phẩm tương ứng và nó sẽ trả lời người dùng. Đấy, thì đấy là một cái ứng dụng các bạn có thể mở rộng thêm với Rag.